Bonjour à tous. Xin chào tất cả các bạn. Je suis très heureux et aussi très ému de revenir à Saïgon à l'invitation du Dr Buc. C'est un réel plaisir pour moi de revenir ici. Je suis venu il y a une dizaine d'années déjà pour des cours particuliers et sachez que c'est vraiment pour moi quelque chose d'important d'être ici avec vous. Et j'en suis très heureux. Merci au Dr Buc et évidemment merci au Dr Dao d'organiser en France toute cette coopération avec le Vietnam. Tôi rất vui được đến Việt Nam để tham dự trong cái buổi giảng này. Xin cảm ơn bác sĩ Đức đã có lời mời chúng tôi và xin cảm ơn bác sĩ Thu Hà đã tổ chức những cái chương trình giảng dạy như thế này. Thì khoảng 10 năm thì tôi cũng có đến Việt Nam một lần để giảng về cái phần cơ xương khớp. Thì lần này rất vui được trở lại. Alors, vous allez être obligé de supporter toute la matinée parce que ce cours va être relativement intense toute la matinée. Nous allons passer 4 heures ensemble. C'est un cours qui se veut interactif, donc n'hésitez pas à interrompre la communication si vous avez des choses que vous voulez préciser en cours d'exposé. Thì cái cours này chúng ta cũng phải học rất là tích cực. Cái cours này sẽ suốt buổi sáng 4 tiếng đồng hồ và trong lúc giảng thì tôi cũng muốn có cái sự trao đổi qua lại giữa hai bên giảng viên và những người tham dự. Thì nếu các bạn có chỗ nào cần muốn trao đổi thì mình có thể phát biểu, có thể đặt câu hỏi. C'est un cours qui se veut pratique, donc nous n'allons pas reprendre toute la technique physique en particulier de l'IRM. Cela étant, il y a des bases, il y a des fondamentaux qu'il faut absolument maîtriser dans le cadre de l'IRM ostéo-articulaire. Donc nous allons commencer cet exposé par ces bases fondamentales. Thì cái cours này chủ yếu của mình là thiên về thực hành. Tuy nhiên thì nó cũng có những cái căn bản về mặt kỹ thuật chúng ta cần phải lưu ý, đặc biệt là trong cái phần mà xương khớp. Cho nên là cái phần đầu tiên hết thì sẽ nói một chút về những cái nguyên lý kỹ thuật trong cộng từ của xương khớp. Ce qui sera dit dans cette première présentation est vraiment valable pour toutes les structures, toutes les régions anatomiques ostéo-articulaires, avec quelques petites adaptations pour certaines anatomies. Et c'est vraiment la base de ce qui nous permettra de travailler sur toutes les articulations. Thì cái phần mà cái nguyên lý mà căn bản này thì nó cũng bao trùm chung cho hết tất cả các cái phần khác của xương khớp. Thì mỗi một cái phần riêng, mỗi một cái phần xương khớp riêng thì nó có thể có một cái chút xíu nó hơi khác, nhưng mà những cái phần mà căn bản nhất ở đây thì các bạn có thể áp dụng cho tất cả các cái phần của xương khớp. Alors juste avant de commencer, cette slide pour rappeler une chose. Quand nous avons commencé l'IRM ostéo-articulaire il y a environ une trentaine d'années, une IRM de genou, ça prenait à peu près 30 minutes. 30 minutes pour un patient, pour rester immobile dans la machine, c'était un temps extrêmement long. Nhìn lại về lịch sử thì mình bắt đầu mình làm cái cộng hưởng từ cho cái phần xương khớp là cách đây khoảng 30 năm rồi. Thì vào cái thời điểm mà cách đây 30 năm muốn làm một cái cộng hưởng từ của cái vùng gối thì bệnh nhân phải nằm ở trong máy khoảng 30 phút. Thì 30 phút mà không có phải bất động, không có được di chuyển thì đó là một cái khoảng thời gian rất dài. À l'heure actuelle, pour le même type d'exploration, le temps des séquences dure un petit peu plus que 4 minutes. Với hiện nay thì nhờ cái tiến bộ về mặt kỹ thuật thì cái thời gian mà mình làm thì nó sẽ nhanh hơn nhiều. Alors toutes ces améliorations ont bien évidemment sont dues à l'amélioration du matériel et en particulier à l'amélioration de ce qu'on appelle les antennes de surface. Cái sự kiện mà mình làm nhanh được mình làm nhanh hơn nhiều thì dĩ nhiên là cái máy nó cũng có nhiều cái tiến bộ về kỹ thuật, và thứ hai nữa là nhờ những cái coi mà cái coi mình gọi là coi bề mặt. Pour chaque anatomie, pour chaque articulation, il vous faudra en fait utiliser une antenne qui sera dédiée à cette articulation, que ce soit l'épaule par exemple,
ou la main ou le genou. Et ces antennes sont extrêmement importantes. Ở mỗi một cái vùng giải phẫu khác nhau thì chúng ta cần có những cái coi chuyên dùng cho đặt, nghĩa là dùng riêng cho cái vùng đó. Ví dụ như cái coi dùng cho vai, hoặc cái coi dùng cho gối, hoặc là cái coi dùng cho bàn tay. Thì nếu mà chúng ta có những cái coi chuyên dùng cho từng vùng thì cái đó rất là quan trọng. Alors, à l'heure actuelle, nous travaillons avec des antennes multi-éléments et en moyenne, ces antennes ont à peu près 16 éléments, ce qui nous permet de très nettement améliorer la résolution anatomique des régions étudiées et aussi en même temps de diminuer le temps d'exploration. Thì bây giờ thì những cái coi của mình á, thì nó gồm có nghĩa là 8 đến 16 cái phần nhỏ nó kết nối lại với nhau. Thì và cái mà mình hay thường xài nhiều nhất á, là bây giờ nó có 16 cái phần nhỏ để kết lại với nhau. Và chính nhờ như vậy á, thì cái độ phân giải trong không gian nó rõ hơn nhiều và cái thời gian để mình thực hiện á, nó cũng nhanh hơn. Alors, on va reprendre la base des séquences qui sont utilisées en osteoarticulaire. Ce sont globalement, à peu de choses près, toujours le même type de séquence. Et on va un petit peu s'arrêter sur ces séquences fondamentales. Bây giờ chúng ta sẽ nói qua về các cái chuỗi xung mà mình dùng trong xương khớp. Thì đây là những cái chuỗi xung căn bản, gần như là lúc nào mình cũng xài những cái xung này hết. Les séquences les plus importantes sont les séquences dites en écho de spine. Cái xung căn bản đầu tiên đó là cái xung spinacal. Avec différentes pondérations. Alors il y a la pondération T1. Donc la pondération T1, c'est une pondération pour laquelle le temps de répétition de TR est relativement court et le temps d'écho est lui aussi relativement court. Cái xung mà spinacal đầu tiên đó là cái xung mà thiên T1, thì trong đó là cái tia với cái tia hai cái đều ngắn. Sur ces séquences, qui sont des séquences fondamentales en IRM osteoarticulaire, la graisse, l'ensemble de la graisse apparaît en hypersignal, elle est blanche, et l'eau apparaît en hyposignal, elle est noire. Cái xung T1 và spinacal này á, là một cái xung căn bản ở trong động môn từ xương khớp. Ở cái xung T1 này thì mỡ sẽ tăng tín hiệu, tức là nó màu trắng, còn nước thì nó giảm tín hiệu, tức là nước màu đen. Ce sont des séquences qui sont très intéressantes sur le plan anatomique, mais surtout qui nous permettent d'analyser le signal de la moelle osseuse et qui vont nous permettre d'analyser toutes les tumeurs osseuses. Et ce sont des séquences aussi qui permettent l'injection de produits de contraste. Cái xung T1 này, cái ích lợi của nó là để cho chúng ta đánh giá về mặt giải phẫu. Thứ hai nữa là cái xung này nó có lợi trong những cái trường hợp mà chúng ta đánh giá về cái phần tủy xương ở tất cả các vùng. Thứ ba nữa là cái xung T1 này mình sẽ dùng trong cái trường hợp mà mình có tiêm cái thuốc tương phản, thì mình sẽ coi cái cách bắt thuốc của cái thương tổn sau khi tiêm thuốc tương phản. Alors, la plupart des phénomènes pathologiques sur ces séquences vont apparaître en hyposignal, c'est-à-dire à peu près le même signal que l'eau ou le muscle. Donc systématiquement, si on veut mettre en évidence les phénomènes pathologiques, il faudra sur ces séquences-là systématiquement injecter du produit de contraste. Thường á, thì đa phần các cái thương tổn thì nó đều giảm tín hiệu ở trên cái hình T1, tức là tín hiệu của nó gần giống như nước hoặc là giống như cơ. Cho nên là để nhận ra những cái thương tổn này nó dễ dàng hơn thì chúng ta cần phải có tiêm cái thuốc tương phản. Alors les autres pondérations utilisées qui sont extrêmement intéressantes pour nous en pathologie articulaire sont la densité protonique. La densité protonique, on va garder un TE qui est relativement court, mais par contre on va commencer à allonger le temps de répétition de TR. Một cái xung căn bản thứ hai cũng quan trọng trong cái động từ xương khớp, đó là cái xung PD, proton density. Thì trong cái xung này cái tia nó ngắn, trong khi đó thì mình sẽ làm cho cái mình chọn cái tia nó dài hơn một chút. Ces séquences-là sont très intéressantes en pathologie osteoarticulaire parce qu'on n'aura pas besoin d'injecter de produits et elles seront particulièrement sensibles à tous les phénomènes dégénératifs, inflammatoires et tumoraux. Xung này nó có cái hay á, là cái xung này mình không cần phải tiêm thuốc tương phản, và cái xung này nó cũng rất là nhạy với những cái bệnh lý thuộc về viêm hoặc là bệnh lý về u. C'est la séquence de référence
en pathologie du genou pour mettre en évidence les lésions méniscales. Đây là một cái xung căn bản, cái xung mà để cho mình đánh giá, để cho mình xem xét về cái thương tổn của cái sụn trên của cái gối. Enfin, la dernière pondération qui est très souvent utilisée et que, à titre personnel, moi j'aime beaucoup, c'est ce qu'on appelle la pondération T2. C'est-à-dire que cette fois-ci, on va garder un TR qui est long et on va aussi allonger le temps d'écho. Một cái xung cũng rất là thú vị ở trong cộng từ xương khớp, và tôi cũng rất là thích cái xung này, đó là cái xung T2. Thì trong cái xung T2 thì cái tia và cái TI nó đều dài. Le problème de ces séquences-là, c'est que les pathologies vont être en hypersignal, vont être blanches, et que la graisse va rester en signal soit intermédiaire, soit en signal élevé, et l'eau va être en hypersignal cette fois-ci. Elle va être très blanche. Cái vấn đề là trong cái xung T2 này thì nước nó tăng tín hiệu cho nên nó màu trắng, còn cái mỡ thì tín hiệu trung gian hoặc là nó cũng trắng luôn. Cette séquence est très sensible à tout ce qui est lésions inflammatoires et tumorales. Par contre, elle apparaît beaucoup plus spécifique, par exemple, que la séquence en densité protonique. Cái xung này thì nó cũng nhạy với những cái thương tổn mà viêm hoặc là thương tổn u, và một cái nữa đó là dùng cái xung T2 này để mình xác nhận lại những cái thương tổn mà mình nghi ngờ trên cái hình PD. Alors, ces séquences-là en spinéco, qui sont des séquences très anciennes, ont comme principal inconvénient d'être relativement longues. Những cái xung này thì chúng ta đã dùng từ rất là lâu rồi, đó, và một cái nghĩa là bất tiện của cái xung này là cái thời gian làm nó bị dài. Grâce aux techniques et en particulier aux antennes multidétecteurs, on a pu très nettement accélérer ces séquences qui sont maintenant dénommées turbo ou fast spinéco. Và bây giờ thì với những cái tiến bộ của kỹ thuật, với những cái loại coi mới có nhiều cái thành phần, thì mình có những cái xung nhanh hơn, đó là cái xung turbo spinéco hoặc là fast spinéco. Ces séquences conservent les mêmes intérêts et les mêmes caractéristiques que la séquence en spinéco, avec simplement la plupart du temps une graisse qui apparaît relativement intense en hypersignal. Or, la pathologie qu'on veut mettre en évidence va être elle aussi en hypersignal, ce qui fait qu'on va être confronté là cette fois-ci à un inconvénient. On va augmenter le signal de l'environnement et donc vraisemblablement moins bien mettre en évidence les anomalies de signal des lésions. Với cái xung mà cái turbo spinéco hoặc là fast spinéco này thì cái thời gian mình làm nó có nhanh hơn một chút, và nó nhạy với những cái tổn viêm, và trong cái xung này thì cái mỡ nó cũng trắng lên, đó, như vậy thì cái này nó cũng có một cái để là hơi khó chịu, hơi bất tiện, là tại vì những cái thương tổn thì nó cũng trắng và cái mỡ của mình cũng trắng, cho nên nhiều khi mình khó phân biệt. Donc on va voir qu'on a très nettement, grâce à ces séquences-là, amélioré la résolution temporelle, et que malheureusement on a diminué la résolution en contraste, mais on va pouvoir trouver d'autres moyens de résoudre cette problématique. Như vậy thì cái xung này thì nó lợi về cái độ phân giải trong thời gian, nhưng mà cái phần về tín hiệu thì nó hơi giảm, cho nên là chúng ta sẽ tìm những cái cách khác để chúng ta khắc phục. Alors voilà par exemple ce qu'on pouvait voir avec ce type de séquence en turbo spinéco. On a un patient ici qui c'est un rachis thoracique, et on voit c'est un patient qui présente une pathologie néoplasique avec ici une lésion secondaire, une métastase au sein de la vertèbre. C'est une séquence en pondération T1, donc la graisse est en hypersignal, le liquide est en hyposignal et la lésion est en hyposignal. Đây là những cái hình ở cái xung spinéco, thì trong trường hợp này đây là một cái cột sống của một cái bệnh nhân có đẩy trong cái bệnh cảnh là có một khối u, thì đây là một cái trường hợp di căn cột sống. Thì đây là cái xung T1 thì cái tủy xương nó trắng, trong khi đó nước của cái dịch nội tủy này thì nó màu đen, và cái chỗ mà cái di căn, cái chỗ thương tổn này thì nó lại giảm tín hiệu, tức là tín hiệu nó gần bằng giống như nước. Si on réalise une séquence en
turbospinéco-pondéré T2. Ici, le liquide est en hypersignal. On voit que la graisse, aussi bien la graisse sous-cutanée que la graisse contenue dans les vertèbres, apparaît en hypersignal et on fait disparaître la lésion. Bây giờ nếu chúng ta làm tiếp cái xung mà gọi là turbospinéco mà ở T2 thì chúng ta thấy là việc nó tủy nó màu trắng, là nước màu trắng, mỡ ở dưới da màu trắng và mỡ ở trong tủy xương cũng trắng. Đó thì vì những cái đặc điểm mà mỡ nó cũng trắng cho nên là nó làm xóa mất đi cái thương tổn của mình khó mới nhận ra được là nó có bất thường, có thương tổn. Donc ces séquences sont très intéressantes parce qu'elles sont très courtes, mais il faut faire attention quant à leur maniement. Như vậy thì cái xung này á, mình làm rất là nhanh, đó, nhưng mà cẩn thận cái coi chừng cái có những cái thương tổn nếu mình không khéo thì mình sẽ bỏ sót. D'autres types de séquences qui sont utilisées sont ce qu'on appelle les séquences en écho-gradient. Một cái loại xung thứ hai mà chúng ta dùng đó là cái xung gọi là écho-gradient. Alors ces séquences-là sont très intéressantes sur des machines à bas champ, à 0,3, 0,5, 0,6 Tesla, voire éventuellement à 1 Tesla. Cái xung mà écho-gradient này thì nó rất là hay ở những cái máy mà gọi là từ trường thấp khoảng 0,3 đến 0,5, thậm chí là coi như là dưới 1 Tesla. Parce qu'elles ont pour intérêt d'être extrêmement rapides. Vì những cái xung này rất nhanh, thực hiện rất nhanh. Le seul problème, c'est qu'auparavant, en spinéco, on avait des paramètres où il fallait qu'on maîtrise ce qu'on appelle le temps de répétition, le TR, et le temps d'écho, le TE. Thì đối với xung này thì chúng ta phải làm chủ, chúng ta phải làm sao đó điều chỉnh được các cái thông số về PA, PE. Là, cette fois-ci, avec l'écho-gradient, on a toujours le TR à maîtriser, toujours le TE, mais en plus, on a ce qu'on appelle l'angle de bascule ou l'angle alpha, qui est un troisième paramètre, ce qui rend cette séquence-là particulièrement difficile à parfaitement maîtriser pour bien connaître la pondération. Thì như nãy có nói đó là trong mỗi cái xung thì mình phải làm sao đó điều chỉnh cái PA, cái PE, và đối với cái écho-gradient thì mình còn chú ý nữa cái góc lệch, họ gọi là cái góc alpha. Như vậy thì đối với cái xung mà écho-gradient thì mình có 3 cái thông số mà mình cần phải làm chủ, cần phải điều chỉnh được để mình có một cái hình đúng như cái ý mình muốn. Elle pose ces séquences-là beaucoup de problématiques parce qu'elles sont très sensibles à ce qu'on appelle les inhomogénéités de champ magnétique. Et ça, c'est extrêmement important en pathologie osso-articulaire. En plus, elles sont sensibles au flux et au déplacement liquidien, ce qui va poser des problématiques pour l'exploration du rachis. Et enfin, elles sont sensibles à ce qu'on appelle l'artefact de déplacement chimique, et un artefact tout à fait spécifique à la pathologie osso-articulaire, qu'on appelle l'artefact d'angle magique. Cái xung mà écho-gradient này á, thì nó có những cái vấn đề mà mình cần phải biết, rồi cái xung này nó nhạy với những cái vùng mà gọi là từ trường nó không có đồng nhất, hoặc là nó nhạy với những cái chất nhạy từ. Thứ hai nữa đó thì cái này nó cũng là một cái vấn đề mà chúng ta cần phải quan tâm khi làm cái động từ mà xương khớp. Thứ hai là cái xung này nó cũng nhạy với cái dòng chảy và nó gây ra những cái gọi là những cái artefact, đặc biệt là khi mình khảo sát cái phần cột sống thì vì có cái dịch não tủy nó lưu thông cho nên là nó có thể gây ra những cái artefact do dòng chảy. Thứ ba nữa là một cái artefact gọi là độ lệch hóa học, nó tạo ra một cái góc gọi là góc ảo, thì đây cũng là một cái đặc điểm rất là riêng trong cái cộng từ xương khớp. Alors voilà par exemple les problématiques auxquelles on est confronté avec ce type de séquence. Donc ici c'est un patient qui avait bénéficié d'une intervention chirurgicale sur le rachis avec la mise en place de matériel métallique. Et vous voyez que cette séquence en écho-gradient T2 ne vous permet pas du tout d'explorer l'environnement du matériel chirurgical. Si vous voulez bien mieux apprécier ce qui se passe autour du matériel, il faut impérativement réaliser une séquence en turbospinéco qui est beaucoup moins sensible aux inhomogénéités du champ magnétique. Ví dụ như đây là một cái trường hợp một bệnh nhân đã mổ cột sống rồi và đã đặt những cái dụng cụ ở trong dụng cụ bằng kim loại ở trong cái cột sống, thì nếu mình dùng cái xung T2 écho-gradient thì các bạn thấy nó sẽ tạo ra những cái xạo ảnh, những cái artefact và mình không có thể đọc được cái gì ở trong cái này hết. Đó, trong cái trường hợp này á, bắt buộc các bạn phải làm cái xung turbospinéco T2 đó
thì mình vẫn còn thấy được những cái cấu trúc ở xung quanh những cái phần của kim loại. Đó, nghĩa là đặc điểm của cái hình mà T2 Fukaya là nó rất nhạy với cái chuyện mà từ trường không có đồng nhất. Surtout quoi des séquences qui sont intéressantes si on veut faire des acquisitions extrêmement rapides et qui nous permettent en particulier d'analyser la dynamique de rehaussement des phénomènes tumoraux lorsqu'on injecte du produit de contraste ou par exemple des synovites dans la polyarthrite rhumatoïde. Cái xu này nó khi mình thực hiện cái thời gian rất là ngắn, mình làm rất là nhanh, cho nên là nó rất là bất lợi trong cái trường hợp mà mình tiêm cái thuốc tương phản mà mình muốn khảo sát động, tức là khảo sát động học của bắt thuốc tương phản. Đó, ví dụ như trong những cái đặc biệt là trong những cái bệnh lý mà về viêm hoặc là những bệnh lý về u, mình muốn khảo sát cái phần động học của thuốc tương phản thì mình sẽ dùng cái xung T2 Fukaya này. Alors voilà par exemple un exemple sur un pied où on a cette séquence qui est réalisée avant injection, donc c'est une séquence où on reconnaît ici les métatarsiens. C'est pas une très belle image parce que cette image est acquise en seulement 1 seconde. Simplement, elle va nous permettre de analyser la cinétique de rehaussement. On voit ici un produit de contraste qui a été injecté et qui va opacifier ici cette petite artère. Et vous voyez qu'on avait ici une plage en hyposignal. Et rapidement, cette plage va se rehausser quasiment dans le même temps artériel. Et sur un temps un peu plus tardif, on va avoir une prise de contraste extrêmement intense, ce qui nous permet de caractériser la vascularisation des lésions. Đây là cái trường hợp mà chúng ta chụp cái hình ở cái phần bàn chân, thì các bạn thấy là cái độ phân giải của cái hình ở đây nó không có được đẹp lắm, tại vì cái hình này làm chỉ có 1 giây thôi. Tuy nhiên cái mình quan tâm trong đây là cái phần động học của cái thuốc tương phản. Thì ví dụ như trong cái trường hợp này thì đây là một cái mạch máu và ở đây là mình có một cái thương tổn. Thì sau khi mình tiêm cái thuốc tương phản thì mình thấy rất là nhanh, mình có một cái động mạch nhỏ, nó bắt thuốc ở đây và cái thương tổn nó cũng bắt thuốc, và sau đó thì cái thuốc ở trong cái động mạch, còn cái thương tổn thì cái thuốc bắt rất là nhiều. Như vậy thì mình có thể nói rằng là cái thương tổn này được có rất nhiều mạch máu nuôi. Alors, ce que je vais dire là est valable pour toutes les structures anatomiques qu'on va étudier au cours de ces 2 jours. Ce sont les fondamentaux de l'interprétation. Bây giờ nói về lý giải các cái hình ảnh để mình có thể đọc cái kết quả đó, thì những cái điều mà tôi trình bày ở đây thì nó đúng hết cho tất cả các cái cấu trúc giải phẫu của cái phần xương khớp mà chúng ta sẽ bàn tới trong 2 ngày, hôm nay và ngày mai. Thì đây là những cái khái niệm căn bản nhất. En ostéo-articulaire, tout ce qui est pathologique en général va apparaître en hypersignal, en densité protonique et en T2, avec en particulier tout ce qui est liquidien va apparaître très hyper en pondération T2. Trong cái bệnh lý về xương khớp thì gần như tất cả những cái thương tổn mà bệnh lý nó đều tăng tín hiệu trên cái hình PD và trên hình T2. Trong những thương tổn đó thì những cái gì mà thuộc về nước đó, thì nó là rất là tăng tín hiệu trên hình T2, còn những cái còn lại thì nó sẽ là giảm tín hiệu. En pondération T1, la pathologie va apparaître soit hypo-intense, soit iso-intense, soit hyper-intense en fonction de l'environnement et de la localisation de la lésion. Còn nếu mà trên hình T1 đó thì các cái thương tổn nó có thể là giảm tín hiệu, có thể là tín hiệu trung gian hoặc là tăng tín hiệu tùy theo cái thương tổn đó nó ở cái vị trí nào, và coi như là các cái cấu trúc ở xung quanh của cái thương tổn đó thì cái tín hiệu của thương tổn nó có thể thay đổi. La plupart des lésions en pondération T1, si on injecte du produit de contraste, elles vont se rehausser, et c'est particulièrement vrai pour les tumeurs malignes et les tumeurs bénignes, tout en sachant que le rehaussement n'est pas forcément un critère discriminant pour faire le diagnostic entre processus malin et processus bénin. Trên cái hình mà T1 có tiêm thuốc tương phản đó thì những cái thương tổn đa số là nó đều bắt thuốc tương phản hết, dù nó là cái thương tổn lành tính hoặc là thương tổn ác tính. Cho nên là cái việc mà một cái thương tổn nó có bắt thuốc tương phản thì đó không phải là cái tiêu chuẩn để chúng ta phân biệt đây là bệnh lý lành tính hay bệnh lý ác tính. Alors comme souvent en médecine, il y a des fondamentaux, il y a des lois.
Mais il y a aussi des exceptions. Thì nó y khoa thì nó cũng giống như tất cả mọi cái vấn đề khác, thì nghĩa là nó có những cái luật chung áp dụng chung, nhưng mà nó cũng có những cái trường hợp ngoại lệ. En particulier, toutes les structures qui sont particulièrement riches en calcium vont apparaître en hyposignal T1 et en hyposignal T2. Tất cả những cái cấu trúc mà có nhiều canxi thì sẽ giảm tín hiệu trên T1 và giảm tín hiệu trên T2. Le sang, et en particulier du fait de la méthémoglobine, va apparaître de signal variable en pondération T1 et T2 et au cours du temps. Máu thì trong đó nó có cái méthémoglobine, thì tín hiệu của nó sẽ thay đổi trên hình T1 và trên hình T2 tùy theo cái thời gian mà xuất hiện cái máu đó. Le fer, tout ce qui est extrêmement riche en fer, c'est-à-dire toutes les pathologies du type hémochromatose ou par exemple en pathologie osteoarticulaire, la synovie pilonodulaire, le fer va apparaître en hyposignal T1 et hyposignal T2, ce qui est assez spécifique. Những cái thương tổn mà nó có chứa nhiều sắt, ví dụ như những cái trường hợp mà bệnh ứ sắt hoặc là cái viêm màng hoặc dịch thể lông nốt thì sẽ là giảm tín hiệu trên hình T1 và giảm tín hiệu trên hình T2. Enfin, il faut savoir que la fibrose, qui est un phénomène que l'on rencontre couramment pour les pathologies osteoarticulaires, en ce qui concerne les cicatrices, les traumatismes, en ce qui concerne ce qu'on appelle les masses résiduelles, notamment dans la tumeur traitée, ou ce qui concerne les tumeurs desmoïdes, cette fibrose, elle va apparaître soit hypo, soit iso-intense en T1, soit hypo-intense en T2, et elle peut se rehausser au début et progressivement prendre de moins en moins de contraste au cours du temps. Những cái thương tổn mà mình gọi là những cái thương tổn sơ hóa, có thể là một cái sẹo sau chấn thương hoặc là một cái thương tổn của lympho sau khi điều trị còn sót lại, hoặc là những cái gọi là u bì, thì sẽ là giảm tín hiệu hoặc là tín hiệu trung gian trên hình T1, giảm tín hiệu trên hình T2. Và cái bắt thuốc tương phản thì nó có bắt thuốc ở cái giai đoạn đầu, hoặc là cái về sau thì nó có bắt thuốc vừa phải thôi. Si vous avez bien assimilé tout ça, si vous avez bien compris tout ça, ces fondamentaux d'interprétation et puis les bases des séquences auparavant, le cours est terminé. Nếu như mà các bạn nắm được những cái mà tôi vừa mới trình bày, tức là ví dụ như là cái thương tổn nào thì cái tín hiệu của nó ra làm sao như tôi vừa mới trình bày đây, và mấy cái slide trước mà tôi nói về đặc điểm của các cái loại xung, thì như vậy là các bạn có thể đọc được kết quả của tất cả các cái thương tổn rồi, và cái bài của mình kết thúc. Cảm ơn. En fait, c'est beaucoup plus subtil que ça. Alors, vous avez vu qu'on avait ces séquences qui sont très intéressantes, qui nous ont permis d'accélérer en fait les temps d'acquisition, qui sont ces séquences en turbospinéco. Mais le problème de la séquence en turbospinéco, donc comme on le disait, elle va augmenter le signal de la graisse. Or, la graisse dans l'environnement osteoarticulaire, c'est un élément anatomique extrêmement important. Như nãy chúng ta có biết rồi á, thì những cái xung mà turbospinéco á là những cái xung mà mình thực hiện, mình làm rất là nhanh. Tuy nhiên là nó có một cái điểm yếu đó là nó làm tăng tín hiệu của cái mỡ hơn nữa, cho nên là cái mỡ á, nó lại rất là trắng. Đó, mà mỡ ở trong cái xương khớp là một cái vấn đề rất là quan trọng. Pour surseoir en fait à cet inconvénient, on a mis en place des séquences qui sont dites en suppression de graisse. Donc cet hypersignal de la graisse, on va l'éteindre et faire en sorte que la graisse apparaisse noire en hyposignal sur les séquences. Như vậy thì để khắc phục cái gọi là cái điểm bất tiện của cái xung turbospinéco này, thì người ta sẽ tạo ra những cái xung mà làm sao đó để cho cái tín hiệu của mỡ mình không có còn thấy nữa, tức là những cái xung mà mình gọi là xung xóa mỡ. Thì với những cái xung xóa mỡ như vậy thì mỡ nó sẽ có tín hiệu, nó sẽ giảm tín hiệu, còn lại những cái mà bệnh lý thì nó vẫn tăng tín hiệu. Et ce procédé va donc nous permettre de récupérer un formidable rapport contraste des images et donc d'améliorer très nettement la détection des lésions. Như vậy thì những cái xung này khi mà mình sử dụng những cái xung mà xóa mỡ này á, thì nó rất là tuyệt, tại vì mình rất là dễ dàng để phát hiện những cái thương tổn, lúc đó những cái thương tổn nó sẽ tăng tín hiệu.
Il y a différentes techniques d'imagerie en suppression de graisse, avec en particulier des séquences en inversion-récupération, les séquences STIR. Có nhiều cái loại xung để xóa mỡ. Thì cái xung đầu tiên đó là cái xung STIR. Thì cái xung này là cái nguyên lý của nó là có cái gọi là trong cái tạo xung thì có cái hồi phục và đảo ngược. Les séquences en saturation sélective en fréquence de la graisse, et puis les séquences en phase hors phase, les excitations sélectives de l'eau, et enfin les séquences qui sont actuellement le plus utilisées, en particulier les séquences dites Dixon. Những cái kỹ thuật khác là ví dụ mình gọi là cái xóa mỡ, gọi là nghĩa là bảo hòa chọn lọc theo cái tần số, hoặc là cái loại mà mình gọi là cái đồng pha và đối pha, in phase, out phase, hoặc là một cái kỹ thuật khác nữa là kích thích chọn lọc của cái phân tử nước. Còn cái xung mà hiện bây giờ mình xài nhiều nhất và người ta rất là chuộng đó là cái xung Dixon. Alors voilà l'intérêt par exemple de ce type de séquence-là. On a ici une séquence T1 avec une masse qui est en hypersignal, en signal qui est tout à fait identique ici à celui de la graisse surcutanée ou de la graisse intra-osseuse. Et ici on a une séquence d'extinction de graisse où on éteint le signal de la graisse sous-cutanée, le signal de la graisse intra-osseuse et le signal de cette formation lipomateuse. Donc on peut caractériser par exemple avec ce type de séquence certains types de lésions. Ví dụ như đây là một cái hình T1, thì trong cái hình T1 này mình thấy có cái thương tổn rất lớn. Cái thương tổn này nó tăng tín hiệu, nó giống như là cái mỡ ở ngoài da, mỡ ở dưới da cũng giống như là nó cùng cái tín hiệu với mỡ trong tủy xương. Thì nếu mà mình dùng cái xung T1 là xóa mỡ thì mình thấy rằng là cái mỡ ở dưới da, cái mỡ ở trong tủy xương cũng như là cái thương tổn này nó bị mất tín hiệu. Thì như vậy thì với cái hình xóa mỡ này mình có thể mình nói được cái bản chất của cái thương tổn này. Alors les séquences de STIR, c'est une séquence qui est spécifique et qui donc a un TR particulier, un TE particulier, ce qu'on appelle un temps d'inversion particulier. Et c'est une séquence qui, par rapport à ce qu'on a vu auparavant, caractérise la graisse, mais c'est pas quelque chose qui est pondéré en densité protonique en T1 ou en T2, c'est vraiment une pondération particulière qui est dite STIR. Cái xung STIR này là một cái xung đặc hiệu, cái TA của nó, cái TI của nó cũng là đặc biệt riêng, nó không có giống như là những cái mà của T1, T2 thường. Và trong cái STIR này nó còn có thêm một cái gọi là cái thời gian mà để đảo ngược nữa. Thì là mình gọi là cái TI. Thì cái xung này là một cái xung đặc biệt riêng. Cette séquence a pour principal intérêt d'être très robuste et d'entraîner une extinction très homogène de la graisse. Cái xung này nó xóa mỡ rất là mạnh, xóa mỡ nó rất là đồng nhất. Elle est particulièrement intéressante en pathologie osteoarticulaire pour explorer les phénomènes inflammatoires comme les spondylarthrites par exemple, ou pour faire de l'imagerie sur prothèse. Cái xung này thì nó có lợi trong những cái trường hợp mà mình muốn đánh giá những cái tổn thương mà do viêm, đặc biệt là những cái gọi là viêm đa khớp dạng thấp, hoặc là những cái trường hợp mà bệnh nhân có đặt những cái dụng cụ những cái dụng cụ nhân tạo. La saturation sélective, c'est une technique qui, à mon sens, est plus intéressante parce que, en fait, on peut l'appliquer sur n'importe quelle séquence, les séquences en spin-écho, en turbo-spin-écho, en écho-gradient, et sur toutes les pondérations. On peut appliquer ce type de saturation en T1, en densité protonique et en T2. Cái loại xung mà mình gọi là cái bảo hòa một cách chọn lọc thì cái xung theo ý tôi thì cái xung này nó rất là hay. Tại vì cái kỹ thuật này mình có thể dùng cho spin-echo, turbo-spin-echo, echocardiogram, cũng như là mình có thể dùng ở trong cái hình T1 hoặc là hình PD hoặc là hình T2 đều có thể áp dụng cái kỹ thuật này được. Ces séquences sont particulièrement sensibles donc tout ce qui est phénomène inflammatoire ou tumoral et elles vont permettre d'analyser le rehaussement des lésions après injection de gadolinium. Thì cái loại xung này nó nhạy với những cái hiện tượng viêm, đặc biệt là trong những cái trường hợp có u thì là nó cũng rất là nhạy với cái bắt thuốc tương phản. Le problème de ces séquences-là, c'est que l'extinction de graisse dépend de la qualité du champ magnétique et de l'homogénéité du champ magnétique. Cái vấn đề là trong cái xung này thì cái này nó có liên quan tới cái tính cái sự đồng nhất của cái từ trường ở trong cái vùng khảo sát. Et vous voyez en particulier que
quand le champ magnétique n'est pas parfaitement homogène pour de multiples raisons, on peut obtenir sur ce genou une extinction de graisse ici qui est relativement satisfaisante, avec une graisse qui est très en hyposignal, mais que de l'autre côté, par contre, l'extinction de graisse est totalement inhomogène et que la graisse reste ici en hypersignal. Ce qui fait que cette séquence, cette image est difficilement interprétable. Ví dụ như đây là cái trường hợp người ta dùng cái xóa mỡ mà chọn lọc đó ở trong cái vùng gối, thì nếu như mà cái từ trường nó không đồng nhất thì các bạn thấy ví dụ như trong cái phía bên này cái mỡ nó được xóa sạch thì cái tín hiệu nó còn lại nó màu đen. Tuy nhiên cái phần phía bên này thì nó xóa không có sạch, mình vẫn còn thấy mỡ ở đây, thì như vậy nó làm cho mình rất là khó khăn, không biết là trong đây là mỡ bình thường hay là có tương tổn ở bên trong. Đó, như vậy thì nếu mà cái từ trường không đồng nhất thì cái xung này có khi nó không tốt. Alors, il y a des techniques de séquence qui sont maintenant beaucoup plus utilisées, comme par exemple l'excitation sélective de l'eau, qui est une séquence d'extinction de graisse qui est beaucoup plus robuste, qui permet l'analyse des rehaussements après injection de gadolinium, et ça fait partie des séquences qui sont incluses dans ce qu'on appelle les séquences Dixon. Bây giờ thì mình còn có cái kỹ thuật mà gọi là kỹ thuật kích thích chọn lọc các phân tử nước, thì đó là cái kỹ thuật mà nó rất là mạnh. Đó, thì cái kỹ thuật này mình sẽ bây giờ người ta xài rất là nhiều, thì nó có cái tên là Dixon. Đó, chủ yếu là mình để đánh giá cái phần có bắt hút tương phản. Vous voyez ce que ça donne par exemple sur une cheville où on a une extinction de graisse qui est tout à fait ici satisfaisante, aussi bien dans l'os que dans les tissus sous-cutanés. Thì ở đây là ở chỗ cái vùng mà gọi là cái cổ chân, thì mình thấy rằng là cái mỡ nó xóa được gần như được hết, và chỉ còn lại những cái gì mà trắng ở đây, đó là những cái thương tổn. Cela étant, ces séquences restent malgré tout imparfaites, et vous voyez qu'il arrive qu'elles n'apparaissent pas parfaitement homogènes sur l'ensemble de la région explorée. Tuy nhiên thì nếu mà một cái cũng tùy vùng, có những cái vùng thì cái xóa mỡ này nó cũng không có hoàn toàn. Ví dụ như ở cái phần mà cái cổ chân này thì cái chỗ này là nó xóa được tốt, còn cái phần mà của cái xương bàn chỗ này là nó xóa không được. On va finir sur un des fondamentaux de l'hyrémosclère articulaire, c'est ce qu'on appelle l'angle magique. Bây giờ có một cái vấn đề, cái này là cái đặc hiệu riêng trong cộng hưởng từ xương khớp. Chỉ có trong cộng hưởng từ xương khớp nó có cái chuyện này, thì mình gọi là cái góc ma thuật hoặc là góc ảo. C'est un artefact qui est tout à fait spécifique à la pathologie osteoarticulaire et que vous ne retrouverez pas dans les autres explorations anatomiques, le cerveau ou l'abdomen ou le pelvis par exemple. Đây là một cái loại artefact, một cái loại xảo ảnh đặc hiệu riêng trong cái cộng hưởng từ xương khớp, và cái loại mà artefact này các bạn không thấy ở trong cái vùng nào khác hết. Ví dụ như là ở cột sống hoặc là ở não hoặc là ở các cái tạng khác, mình không có thấy cái loại artefact này. C'est un artefact qu'on va rencontrer à chaque fois qu'une structure est extrêmement riche en collagène, comme par exemple les tendons, les ligaments ou les ménisques. Et à partir du moment où cette structure anatomique est orientée à 55 degrés par rapport au champ magnétique de la machine, c'est-à-dire ce qu'on appelle B0. Nếu như mà chúng ta có một cái cấu trúc có nhiều collagen, ví dụ như là dây chằng hoặc là gân hoặc là cái gọi là cái sụn trên, mà nếu mà cái hướng của cái cấu trúc giải phẫu này nó làm thành một cái góc 55 độ với cái từ trường B0 thì mình sẽ bị cái artefact này. Cet artefact, heureusement, ne se rencontre que sur les séquences pour lesquelles le TE est court, c'est-à-dire des séquences en pondération T1 et les séquences en pondération densité protonique. Et heureusement, elles ne se rencontrent pas sur les séquences pondérées T2. Tuy nhiên cũng có một cái may là cái artefact này nó chỉ xảy ra trong những cái xung mà có cái tia ngắn, có nghĩa là mình có thể gặp cái loại artefact này trong những cái xung T1 hoặc là xung PD. Còn cái artefact này không có xảy ra ở cái xung T2. Alors voilà par exemple la problématique qui peut être posée par ce type d'artefact. Vous voyez ici on est sur une cheville. Ví dụ như trong trường hợp này là chúng ta ở ngay cái vùng cổ chân. Sur le compartiment latéral de la cheville, avec ici la fibula et ici
les deux tendons fibulaires, le court fibulaire et le long fibulaire. Ví dụ như ở đây á, là mình đang ở cái phần ngoài của cái cổ chân, mình đang ở cái mắt cá ngoài, thì ở đây mình sẽ có hai cái gân, là cái gân mắt ngắn và cái gân mắt dài. Vous voyez qu'ici le tendon est parfaitement en hyposignal. Trong cái trường hợp này các bạn thấy cái gân á, nó giảm tín hiệu. Mais qu'à cet endroit-là où il prend une autre direction, il change de direction anatomique et il apparaît ici en hypersignal. Cái gân này khi mà nó đi đến đây thì các bạn thấy là cái hướng đi của nó thay đổi, nó bị đổi chiều. Đó, thì trong cái lúc mà cái hướng mà nó thay đổi chỗ này, các bạn thấy nó lại tăng tín hiệu. Ici, nous sommes sur une séquence en densité protonique. Chúng ta cái hình này là chúng ta đang ở cái xung gọi là xung PD. Et pendant un certain temps, beaucoup de personnes ont interprété ce type d'anomalie de signal ici comme étant lésionnelle, comme étant entre guillemets une tendinopathie. Thì các bạn biết là một cái gân á, mà bình thường ở trên cái xung PD hoặc là những cái xung T2 đó thì thường là nó phải màu đen thì nó mới bình thường. Đó, nhưng mà chỗ này nó là cái artefact nó bị tăng tín hiệu, nó bị trắng lên, cho nên là có những người nếu mà mình không có biết cái loại artefact này thì mình nói đây là cái bệnh lý. Đó, thường những cái gì mà nó tăng tín hiệu á, thì nó là đặt trong những cái thương tổn, nhưng mà đây là một cái artefact đó chứ không phải là cái thương tổn. Nó có những người nếu mà không biết thì nói là cái này là viêm gân, bệnh lý của gân. Et en fait, si on fait une vraie séquence avec une pondération T2, on se rend compte que le tendon récupère un hyposignal et qu'il présente le même signal que dans sa portion sous-jacente. Thật ra là nếu mình vẫn còn lưỡng lự không biết cái này có phải là artefact hay không thì các bạn phải làm một cái hình một cái xung T2 thật sự. Thì các bạn thấy là nếu mình làm cái xung T2 thật sự đó thì cái chỗ này cái gân lúc mà nó đổi hướng đi nó vẫn giảm tín hiệu giống như là ở phía trên, tức là cái gân này nó vẫn bình thường. Donc cet hypersignal-là n'est pas pathologique, il est artefactuel. Đó, như vậy nhắc lại thì cái tăng tín hiệu ở cái chỗ này nó không phải là bệnh lý mà chỗ này đó là một cái artefact. Voilà un autre exemple où ici on a un ligament croisé postérieur et quand on regarde l'orientation ici, l'angulation de ce croisé postérieur par rapport à l'angulation du champ B0, on a un angle qui est de 55 degrés. De ce fait, ce ligament qui est très riche en collagène apparaît en hypersignal alors que normalement il est en hyposignal. Ở đây là mình đang ở cái vùng gối, thì ở đây là mình có cái dây chằng chéo sau. Thì nếu mà các bạn thấy cái dây chằng chéo sau này nó hợp với cái từ trường BCO của mình, nó làm thành một cái góc ở đây là góc 55 độ. Thì cái dây chằng bình thường đó, nó là một cái cấu trúc mà có rất nhiều collagen. Trong trường hợp thông thường đó, thì cái tín hiệu của gân xin lỗi, tín hiệu của dây chằng thì nó sẽ là giảm tín hiệu. Nhưng mà vì nó hợp một cái góc, nó có nhiều collagen và nó lại hợp một cái góc với cái từ trường BCO là 55 độ, cho nên chỗ này nó bị tăng tín hiệu. Thì cái này cũng là cái artefact mà mình gọi là cái góc ảo. Et c'est un artefact qui est vraiment très courant en pathologie osteoarticulaire. Và các bạn lưu ý là cái loại artefact này nó rất thường gặp trong cái cộng hưởng từ xương khớp. On va parler un petit peu d'arthro-IRM. Bây giờ chúng ta sẽ nói một chút về cái cộng hưởng từ mà có tiêm thuốc tương phản nội khớp. Ce sont des séquences qui sont réalisées avec injection directe d'un produit de contraste dans l'articulation. Chúng ta thực hiện những cái số cộng hưởng từ mà trước đó thì mình đã có bơm cái thuốc tương phản trực tiếp vào trong cái khớp. Les indications sont relativement limitées et la principale articulation qui en bénéficie, c'est l'épaule. Thì cái chỉ định nghĩa là chụp cái cộng hưởng từ mà có tiêm thuốc tương phản nội khớp này á, thì nó có một số cái chỉ định nhất định, không phải tất cả các trường hợp mình đều làm, thì chủ yếu là mình làm trong cái khớp vai. Pour les autres articulations en France, on préfère réaliser ce qu'on appelle des arthroscanners. C'est la raison pour laquelle l'arthro-IRM pour nous a des indications qui sont relativement limitées. Đối với ở bên Pháp á, thì cái chụp cộng hưởng từ có tiêm thuốc tương phản nội khớp này á, thì đa số là dùng cho khớp vai, còn các cái khớp khác á, thì ở bên Pháp á, thì người ta sẽ tiêm thuốc tương phản nhưng mà chụp ở dưới CT. Les évolutions ces dernières années en imagerie ostéo-articulaire, ça a été la mise en place des séquences Dixon qui sont maintenant, à mon sens,
les séquences de référence pour l'ostéo-articulaire. Ça a été surtout aussi, et ça c'est très intéressant, la possibilité de réaliser des IRM chez les patients qui présentent des prothèses pour des pathologies très, très particulières. Ce sont les séquences 3D qui sont en train de se généraliser avec des temps de réalisation qui sont extrêmement rapides. Et enfin, ce qui reste pour l'instant actuellement en work in progress, ce sont les séquences cartographiques pour l'analyse des cartilages. Đây là những cái tiến bộ về kỹ thuật của cộng hưởng từ xương khớp. Thì đầu tiên hết đó là mình nói về cái xung mà xung Dixon. Thì theo tôi á, bây giờ cái xung Dixon này nó trở thành giống như là một cái xung tham chiếu cho cái bệnh lý của xương khớp. Thứ hai nữa là có những cái xung để áp dụng cho những cái bệnh nhân mà có những cái vật liệu, những cái dụng cụ để trong cái xương khớp. Thứ ba nữa là những cái xung mà từ Costinico T2 3D thì bây giờ nó thực hiện độ khoảng 4 phút. Và thứ ba nữa là có những cái xung mình gọi là vẽ cái bản đồ, chủ yếu là để đánh giá về cái sụn khớp. Alors les séquences Dixon sont particulièrement intéressantes parce qu'elles vont nous permettre en une seule séquence d'avoir l'image habituelle d'imagerie en phase, mais aussi d'avoir l'imagerie avec saturation de la graisse, qui est une séquence en droiteur et en excitation d'eau, et puis aussi d'avoir les séquences en opposition de phase et en excitation de graisse. Tout ça dans le même temps, et un temps qui est quasiment équivalent aux séquences habituellement réalisées. Cái xung Dixon này nó rất là hay tại vì chỉ có một lần làm thôi, nhưng mà nó sẽ cho mình ra 4 cái hình ảnh khác nhau. Một cái hình ảnh là mình gọi là đồng pha, một cái hình ảnh là chỉ là nước, và một cái hình ảnh là ngược pha, đối pha, và một cái hình ảnh là mở. Và cái thời gian thực hiện thì nó cũng bằng như những cái xung khác thôi. Et le gros intérêt de ces séquences, c'est qu'elles peuvent être appliquées sur des séquences dites en échocardien ou en turbospinico et en pondération T1, densité protonique ou T2. Cái hay nữa đó là cái kỹ thuật Dixon này mình cũng có thể dùng cho cái xung mà echocardien hoặc là turbospinico đều được, cũng có thể dùng cho xung PD cũng được, dùng cho xung T2 cũng được. Alors voilà par exemple ce qu'on peut obtenir avec une seule séquence, où on a ici l'imagerie classique en phase, on a ici l'imagerie en excitation d'eau, donc on éteint le signal de la graisse, on a ici l'imagerie en excitation de graisse où tout devient en hypersignal, ici l'excitation de graisse pardon, et puis ici l'imagerie en opposition de graisse. Ví dụ như ở đây á, cùng một lần làm một cái trong cùng một cái xung một thời điểm, nhưng mà mình ra được 4 cái hình khác nhau. Hình này mình gọi là cái hình mà in phase đồng pha. Hình này á, thì mình là những cái tín hiệu của mỡ thì không thấy. Và hình này là chủ yếu là nước. Hình này là cái hình đối pha oppo phase, hoặc và còn cái hình này là cái hình mỡ. Un autre exemple où ici on a donc l'imagerie classique in phase, l'imagerie avec extinction du signal de la graisse, ici l'imagerie out phase, et ici l'imagerie en extinction d'eau, donc en graisse. Thì ví dụ như ở đây là một cái hình mà in phase, cái hình này là cái hình out phase. Cái hình này thì là cái hình mình vẫn thấy mỡ, tức là cái hình bỏ nước đi, còn cái hình này là hình xóa mỡ. Alors, voilà pour ce qu'on peut réaliser maintenant avec l'IRM sur les prothèses. Et vous voyez ici, on a une prothèse de hanche et qu'il est tout à fait possible d'explorer l'environnement très au contact de la prothèse sur des séquences qui sont adaptées, qui sont plus longues que les séquences classiques, mais qui nous permettent vraiment d'explorer l'environnement des prothèses, ce qui auparavant était totalement impossible. Cela étant, ça dépend du type de prothèse qui est mise en place, et en particulier pour les prothèses de hanche. Si vous avez par exemple une prothèse métal-métal, l'exploration en IRM reste beaucoup plus compliquée que si vous avez une prothèse avec d'autres techniques d'implantation, et en particulier de polyéthylène. Ví dụ như đây là một cái trường hợp mà có một cái khớp háng nhân tạo, thì các bạn thấy đây là cái phần cái khớp háng mà với cái loại xung mà chụp
cộng hưởng từ đó, thì nếu mà những cái xung thông thường thì nếu mà mình có đặt những cái khớp nhân tạo á, thì mình không có khảo sát được gì hết. Nhưng mà với cái xung mà dành cho những cái trường hợp có đặt cái khớp nhân tạo thì mình thấy ở đây những cái cấu trúc mà ở xung quanh cái khớp mình đều thấy rất là rõ. Đó, mình có thể đánh giá được các cái cấu trúc mô mềm ở xung quanh của cái khớp đó. Tuy nhiên thì cũng phải nói rằng là trong ví dụ như trong cái khớp nối nhân tạo này thì tùy theo cái cấu trúc của cái khớp này thì cái hình nó cũng có thể ít nhiều nó tốt. Ví dụ như là những cái khớp mà toàn là bằng kim loại không thì cái hình của nó có thể là nó không có tốt bằng những cái khớp mà bằng polyethylene hoặc là những cái cấu trúc khác. Les séquences 3D qui sont des séquences vraiment très intéressantes puisque en 4 minutes vous pouvez acquérir un volume et d'après ce volume vous pouvez ensuite reconstruire l'ensemble des images dans les plans de référence habituels, que ce soit des images classiques en pondération T2 sans saturation de graisse ou avec saturation de graisse pour une résolution en contraste et une résolution anatomique qui est tout à fait équivalent à ce qu'on peut obtenir habituellement avec les séquences 2D. Những cái xung mà mình gọi là xung 3D á, thì nó rất là thú vị, tại vì trong một cái khoảng thời gian mình sẽ làm được một cái khối thể tích, rồi sau đó mình sẽ tái tạo lại theo những cái mặt phẳng khác nhau mà tùy theo mình mong muốn đó. Và mình có thể làm ở những cái hình mà không có xóa mở hoặc là những cái hình mà có xóa mở. Thì với những cái hình 3D này thì cái độ phân giải về một cái độ tương phản, cái độ phân giải về tương phản thì nó vẫn rất là tốt so với cái hình 2D. Et vous pouvez reconstruire toutes ces images dans le plan en particulier ici sur un genou, dans le plan des ligaments croisés, où vous pouvez parfaitement mettre en évidence ici l'aspect bifasciculaire d'un ligament croisé antérieur. Thì với cái hình 3D rồi sau này mình tái tạo lại thì mình có thể tái tạo lại theo cái mặt phẳng mình mong muốn. Ví dụ như trong cái trường hợp này là cái dây chằng chéo trước đó, thì mình hoàn toàn có thể mình đi được cái theo cái hướng của cái dây chằng chéo trước. Donc ces séquences sont particulièrement intéressantes. Par exemple ici dans ce patient qui avait une lésion du croisé antérieur, pour mettre par exemple en évidence ici ce faisceau ligamentaire qui avait totalement basculé en avant de l'articulation. Ví dụ như trong trường hợp này để đánh giá cái dây chằng chéo trước thì mình sẽ tái tạo lại theo cái trục của cái dây chằng chéo trước. Thì ở đây mình nghĩa là mình thấy được, mình phát hiện được một cái phần của cái dây chằng nó bật ra phía trước. Vous voyez parfaitement ici sur une séquence 3D par exemple ici une fracture de fatigue du plateau tibial. Một cái trường hợp này mình cũng dùng cái hình 3D và các bạn thấy ở đây mình thấy cái gãy, mình gọi là gãy mệt, gãy mỏi đó, thì thấy rất rõ cái đường gãy. Les séquences de cartographie, on ne va pas insister dessus, ça permet d'analyser le cartilage. Một cái tiến bộ nữa đó là vẽ cái bản đồ, thì trong trường hợp đó để mình đánh giá cái phần sụn của cái khớp. Pour l'instant, ce ne sont pas des séquences qui sont utilisées en routine. Thì cái loại mà cartography vẽ cái bản đồ của cái sụn khớp này thì không phải là mình xài thường quy, chỉ có những cái trường hợp đặc biệt thì mình mới dùng. Alors des séquences qui sont particulièrement intéressantes pour nous en ostéo-articulaire, ce sont les séquences avec réduction d'artefacts de mouvement. Đối với cộng hưởng từ xương khớp thì chúng tôi cũng quan tâm tới cái loại xung mà mình gọi là để làm giảm cái artefact mà do cử động. Le positionnement souvent des patients est particulièrement délicat, notamment si vous voulez explorer le poignet de la main ou le coude, voire même l'épaule. Thì mình sẽ sử dụng cái kỹ thuật này, kỹ thuật gọi là giảm cái artefact do cử động. Khi mình ví dụ như mình khảo sát ở cái bàn tay hoặc là ở khuỷu hoặc là thậm chí ở khớp vai, mình cũng có thể sử dụng cái này được. Tại vì lúc mà mình đặt cái tư thế để mình chụp, rất nhiều khi bệnh nhân ở trong cái tư thế nó không có thuận lợi, người ta khó chịu, người ta sẽ cử động thì nó sẽ gây ra artefact, thì mình sẽ dùng cái kỹ thuật này để mình làm giảm những artefact đó. Ainsi, le patient risque de bouger et le risque, c'est que la séquence soit ininterprétable. Tại vì nếu mà bệnh nhân mà cử động thì cái hình nó bị artefact thì mình không thể nào mình đọc được cái hình hết. Donc en faisant une acquisition un petit peu différente du plan de Fourier avec une acquisition circulaire, on arrive à quasiment faire disparaître complètement ces artefacts de mouvement
tout en conservant la pondération qu'on souhaite réaliser. Thì với cái kỹ thuật này đó thì người ta lấy cái hình mà theo cái vòng, theo cái hướng vòng ở nhiều hướng khác nhau theo cái vòng thì mình có thể khắc phục được. Alors ce sont des techniques qu'on peut utiliser comme ici par exemple pour l'exploration abdominale. Vous voyez qu'ici on a une séquence habituelle pondérée T2 où on a des artefacts respiratoires malgré pourtant la compensation respiratoire, et on a aussi des artefacts liés à l'aorte abdominale. Et vous voyez que si vous appliquez ce type de séquence avec suppression des artefacts, le foie est parfaitement net, les lésions apparaissent parfaitement nettes, et on supprime dans le même temps les artefacts de l'aorte. Thì cái loại mà xung mà để giảm bớt những cái artefact do tự động đó mình cũng có thể dùng trong những cái vùng khác. Ví dụ như trong trường hợp này là mình chọn cái phần bụng, cái phần gan, thì mặc dù là có dùng các cái kỹ thuật mà gọi là để bù lại những cái tự động hô hấp, nhưng mà ở đây mình vẫn thấy những cái artefact do cái thở. Thứ hai nữa là cái artefact do cái nhịp đập của cái động mạch trụ. Đó thì nếu mà áp dụng cái kỹ thuật mà làm giảm cái tự động thì ví dụ như trong trường hợp này thì cái gan, cái ranh giới của nó mình sẽ thấy rất là rõ, còn không có còn thấy cả cái phát do cái nhịp đập của cái động mạch trụ. En osteo-articulaire, voilà par exemple un patient pour une exploration d'un poignet, vous voyez qu'il y a des petits artefacts ici qui étaient liés au mouvement du patient, et que grâce à ces séquences de suppression d'artefacts, on récupère une anatomie parfaitement nette. Trong trường hợp này mình khảo sát cái phần cổ tay, thì cái cổ tay này là mình thấy những cái artefact nhỏ ở đây là do cái tay của bệnh nhân không có hoàn toàn yên, và nếu như mà mình sử dụng cái xung mà có kèm cái kỹ thuật mà xóa những cái artefact do tự động thì các bạn thấy không có còn thấy artefact nữa, và mình khảo sát những cái cấu trúc giải phẫu ở cổ tay rất là rõ. La même chose ici pour ce genou, on a une image qui est très discrètement floue à cet endroit-là. Ici, on avait des artefacts qui étaient liés aux structures vasculaires poplitées, et en mettant une technique d'artefact, de suppression d'artefacts de mouvement, on récupère des images qui sont nettement plus fines et sans cet artefact de mouvement. Ví dụ như trong cái trường hợp này ở cái vùng đầu gối thì mình vẫn thấy có những cái artefact nhỏ ở đây. Thứ hai nữa là những cái artefact do các cái động mạch ở vùng khoeo. Đó, thì nếu áp dụng cái kỹ thuật mà loại bỏ những cái artefact do tự động thì các bạn thấy không có còn cái artefact nữa, và các cái cấu trúc giải phẫu mình thấy là những cái phần nghĩa là cái phần tinh tế của nó mình cũng rất là rõ, cái hình rất là mịn. Alors, l'IRM osteo-articulaire se concentre sur une contre-indication que l'IRM général, en particulier les stimulateurs cardiaques, même si certains stimulateurs maintenant sont compatibles avec l'IRM, il faut toujours faire très attention. Il faut évidemment bien interroger les patients pour savoir s'ils n'ont pas reçu d'éclats métalliques au niveau des yeux, et de ne pas hésiter à réaliser un cliché radiographique pour voir s'il n'y a pas un élément métallique qui persiste. Et puis enfin, certains implants restent des contre-indications. Et enfin, une problématique qui est relativement importante et non des moindres, c'est la claustrophobie compte tenu du diamètre des machines. Nói về các cái chống chỉ định của cộng hưởng từ xương khớp thì khi mình thực hiện cái cộng hưởng từ xương khớp thì nó cũng phải chú ý các cái chống chỉ định như là mình thực hiện các cái cộng hưởng từ khác. Ví dụ như là bệnh nhân có những cái máy mà gọi là kích thích tim, những cái máy tạo nhiệt chẳng hạn. Đó, là hiện bây giờ mình đã có những cái máy tạo nhiệt mà có thể vào trong cái phòng cộng hưởng từ được. Tuy nhiên các bạn phải hết sức là lưu ý, mình phải hỏi người bệnh hoặc là phải lấy ý kiến của bác sĩ tim mạch mới được. Thứ hai nữa là phải lưu ý là có thể bệnh nhân có những cái dị vật bằng kim loại nhỏ, những cái mảnh kim loại nhỏ ở trong mắt. Đó, thì cái đó cũng nguy hiểm, mình cần phải biết. Hoặc là bệnh nhân có đặt một số những cái dụng cụ về tai hoặc là trong mắt hoặc là về tim mạch khác, mình cũng phải hết sức cẩn thận. Và sau cùng nữa thì có những cái người gọi là sợ cái khoảng kính thì cũng không thể chụp cộng hưởng từ được. Pour conclure, un dernier cas ici, on a donc un rachis, donc avec une séquence en turbospinico T1, donc la graisse étant hypersignale et le liquide étant liposignal. Et on a la séquence classique réalisée après en turbospinico T2.
Ça, c'est la base de l'exploration du rachis. Thì để kết luận thì mình xin nhắc lại một chút, thì đối với cái phần cột sống thì mình có hai cái xương căn bản là cái glucosidinico ở T1 và glucosidinico ở T2. Thì trên cái hình T1 thì cái mỡ ở trong cái tủy xương này nó màu trắng và giống như mô mỡ ở dưới da, còn nước thì màu đen, còn bên hình T2 thì nước nó màu trắng. Cette patiente présentait des douleurs lombaires et quand on regarde ce type de séquence-là, il n'y a pas de saturation de graisse qui a été utilisée et honnêtement, on ne voit pas grand-chose sur ces deux séquences. Bệnh nhân này thì trên lâm sàng là bệnh nhân bị đau lưng. Nếu mà mình chỉ dùng hai cái xương này thôi, hình T1 và hình T2 mà không có xóa mỡ như thế này, thì thành thật mà nói, nếu mà nhìn hai cái hình này thì mình không có phát hiện thấy cái bất thường chỗ nào cả. Ça, ce sont deux types de séquences. Ce sont des séquences qui sont habituellement réalisées chez les gens pour lesquels on recherche par exemple une hernie discale. Thì hai cái xung này trên thực tế là chúng ta dùng rất là nhiều. Ví dụ như nếu mình nghĩ bệnh nhân bị một cái thoát vị đĩa đệm chẳng hạn, thì mình làm hai cái xung này. Et en fait, si on applique des techniques de saturation de graisse, on se rend compte que en fait apparaître ici effectivement ces lésions ici avec une spondylite. Vous voyez que en pondération T2 avec saturation du signal de la graisse, cette vertèbre est globalement hypersignale, cette vertèbre présente un hypersignal antérieur, et si on utilise une séquence pondérée T1 avec saturation de graisse et injection gadolinium, on se rend compte qu'on a un rehaussement des lésions. Ceci pour vous rappeler que il faut vraiment utiliser les séquences en turbospinéco qui nous permettent de gagner du temps, certes, mais ne pas oublier que si vous voulez parfaitement analyser la pathologie osseuse, il faut systématiquement adjoindre à ces séquences une saturation de graisse. Tuy nhiên, nếu như mà chúng ta sử dụng cái hình mà glucosidinico mà có xóa mỡ, thì các bạn sẽ thấy là phần lớn của cái thân sống này nó tăng tín hiệu, và phần trước của cái thân sống ở phía trên này nó cũng tăng tín hiệu. Và sau đó thì người ta thấy là nó có bất thường ở đây, cho nên người ta tiếp tục làm cái hình glucosidinico T1 có xóa mỡ và có tiêm gadolinium, thì mình thấy lại, mình khẳng định lại một lần nữa là cái thương tổn của gần hết cái thân sống này và cái phần trước của cái thân sống này. Đó, điều này để nhắc cho các bạn rằng là trong cái cộng hưởng từ xương khớp thì các bạn dùng cái hình mà glucosidinico, dùng cái xương glucosidinico, các bạn lợi được thời gian. Tuy nhiên nếu như mà mình không có xóa mỡ thì mình sẽ bỏ sót một số thương tổn, cho nên là nhớ dùng cái hình glucosidinico để mình lợi được thời gian. Tuy nhiên phải làm thêm cái phần xóa mỡ để mình có thể đánh giá được cái thương tổn ở trong cái xương, trong cái tủy xương. Voilà, et pour terminer, plus si affinités, sont des références bibliographiques pour approfondir un petit peu l'IRM ostéo-articulaire. Et à titre personnel, je vous recommande cet ouvrage-là, qui va bientôt être traduit en vietnamien grâce aux efforts du Dr Duc, et qui vous permettra d'avoir accès à toute cette référence et en même temps toutes les autres techniques d'IRM, le crâne, le rachis et puis toute pathologie abdominale et vasculaire. Thì đây là những cái tài liệu để các bạn có thể tham khảo thêm. Trong đó thì tôi xin nói một chút xíu về cái tài liệu mà đầu tiên này. Thì cái tài liệu này thì sắp sửa được có cái phiên bản bằng tiếng Việt bác sĩ Đức. Đó thì trong cái cuốn sách này cộng hưởng từ trong cái thực hành lâm sàng, thì ngoài cái phần mà xương khớp, các bạn còn có thể xem cộng hưởng từ của các cái bộ phận khác của cơ thể, và trong đó nó cũng nói nhiều về cái chi tiết kỹ thuật cũng như là về bệnh lý của các cái vùng khác nhau. Voilà, c'est terminé pour cet aspect technique. C'est un petit peu long, mais c'est des fondamentaux qui sont vraiment importants, parce que si vous maîtrisez parfaitement toutes ces données d'un point de vue technique concernant la réalisation des séquences et puis la sémiologie fondamentale osseo-articulaire, il vous suffira d'appliquer toutes ces connaissances sur les différentes articulations pour faire les diagnostics. Donc c'est vraiment la base qui est vraiment importante à maîtriser pour faire de l'IRM ostéo-articulaire. Thì cái phần mà cộng hưởng từ mà những cái nguyên lý căn bản về xương khớp này nó hơi dài, nhưng mà đây là những cái khái niệm rất là căn bản, rất là quan trọng. Nếu mà nãy giờ các bạn nắm bắt được những cái nội dung ở trong cái phần này, các bạn
hoàn toàn có thể áp dụng được cho các cái vùng xương khớp khác nhau. Và mình có thể hiểu được là khi nào dùng cái loại xương nào và cái đặc điểm bệnh lý hoặc là đặc điểm giải phẫu thông thường về cái tín hiệu thông thường của các cái cấu trúc, thì cái bài này mình có thể áp dụng được cho tất cả các cái vùng xương khớp khác. Voilà, si vous avez des questions ou si vous voulez qu'on précise des choses sur le plan technique, on peut déjà voir ça avant de commencer vraiment la mise en route de ce cours sur les différentes pathologies articulaires. Trước khi mà đi qua các cái vùng khác á, thì các bạn có thể đặt câu hỏi, các bạn có thể hoặc là các bạn muốn hiểu rõ thêm về cái kỹ thuật hay là một cái đặc điểm nào nữa khác á, thì các bạn có thể hỏi.
biết là có nhiều kỹ thuật sản phẩm nhưng mà đối với một trường hợp cụ thể liên quan đến vào làm thì đầu tiên là con là mình chọn cái nào thì có tốt hơn, ví dụ như chọn Assassin hay là nên chọn Steer hay là nên chọn Vision. Về lại cái hình ảnh đó thầy có đưa ra một cái ví dụ là có hình ảnh cái điều của sinh hoạt trên là ngoài đi là phải do tổn thương là do cái số hở của con tôm cho nên tạo một cái hình ảnh tự nhiên như cái mình đầu tiên là nhầm lẫn thì trong trường hợp đó mình làm lại là mình làm cái kỹ thuật sản phẩm khác là mình làm cái gì để nó rời bỏ hiện tượng đó. Cái thứ câu hỏi thứ hai của em là em học một cái cuốn khác về cuộc sống thì kiểu protocol thì bây giờ thầy kiểu tạo ra được trên một sáng tạo cho nên là Steer luôn bỏ qua cái thứ hai luôn. Thì em hỏi là muốn hỏi là thầy nghĩ gì về cái protocol này là mình có khả năng bỏ sót một số tổn thương mà mình không làm trực tiếp cái thứ hai là làm với Steer thôi. Il y a plusieurs techniques pour saturation de graisse. Donc, quelle technique on utilise, ça dépend de la région ou c'est comment. Alors, actuellement, avec la diffusion maintenant des séquences Dixon, honnêtement, à titre personnel, je n'utilise plus que cette technique-là parce que ça permet vraiment d'avoir l'imagerie sans saturation et avec saturation dans le même temps d'acquisition que n'importe quelle séquence. Donc je pense que ces séquences-là maintenant vont devenir les séquences les plus importantes pour la saturation de graisse. Theo ý kiến của tôi á, thì hiện bây giờ á, là với cái xung Dixon á, thì tôi là coi như tôi sẽ luôn chọn cái xung Dixon là cái đầu tiên. Tại vì trong cùng một cái lần làm mình vừa có được cái hình không xóa mỡ mà mình vừa có được cái hình xóa mỡ. Như vậy thì mình lợi được cái thời gian mình biết cái chỗ nào là mỡ, cái chỗ nào không là mỡ. Từ qua câu 2 Robert, tu utilises... Alors ça dépend un petit peu des anatomies. Parfois les séquences Dixon ou suivant les constructeurs qui ont des noms différents suivant les constructeurs, idéal, sont des très très bonnes séquences. Elles sont un petit peu plus longues chez certains constructeurs. Et aussi avec une résolution spatiale qui est un petit peu plus faible à 1.5 Tesla, 4.3 Tesla. Donc ça dépend un petit peu de la machine dont on dispose. Mais pour certaines anatomies, on va continuer à faire des séquences T2 avec saturation de graisse, différentes techniques de saturation de graisse. Pour le rachis, on utilise plutôt des séquences Dixon. Mais là encore, il y a des choses qui ont été validées pour certaines maladies avec des séquences qui ne sont pas les séquences Dixon. Par exemple, pour ce qui est des rhumatismes inflammatoires, la spondylarthrite ankylosante, des séquences qui sont validées, qui sont sensibles pour la détection des lésions inflammatoires, ce ne sont pas les séquences Dixon, ça va sûrement venir, mais pour l'instant c'est la séquence TIR. Donc quand on recherche ce type de maladie, pour les rhumatologues, on est obligé d'utiliser des séquences TIR, on peut rajouter des séquences Dixon, mais il y a des séquences qui sont le gold standard et qu'on est forcé d'utiliser. Donc il faut pondérer un tout petit peu et en fonction de la machine, en fonction du champ magnétique et du temps, on gagne beaucoup de temps à 3 Tesla parce qu'on a beaucoup plus de signal. À 3 Tesla, le Dixon est vraiment une technique extraordinaire. À 1.5 Tesla, ça dépend un petit peu de l'anatomie, des antennes, un petit peu de l'âge de la machine. Thì cái hình Dixon á thì đúng là nó có nhiều cái lợi như vậy, nhưng mà nó cũng có cái là cái thời gian nó làm nó hơi bị dài một chút đó. Cái thứ hai nữa là nó cũng tùy theo hãng đó, có mỗi hãng thì nó có thể có cái tên khác nhau đó, rồi cái tùy theo cái vùng đó, cái thời gian mình làm đó. Thì đối với cái máy mà 3 Tesla thì cái thời gian nó có thể nó ngắn, nhưng mà đối với cái máy mà 1.5 thì có thể cái thời gian nó dài. Tiếp theo nữa đó thì cũng tùy cái vùng cơ thể. Có những cái vùng thì bây giờ mình vẫn xài những cái xung thông thường, hoặc mình xài cái T2
mà xóa mỡ hoặc là ví dụ như ở cột sống thì mình mình ngoài cái Dixon này mình vẫn có thể tiếp tục xài cái hình steer. Và một cái bệnh lý khác mà thầy nhắc là trong những cái trường hợp mà viêm đa khớp dạng thấp thì không phải cái xương Dixon không phải là cái xương tốt nhất, mà cái xương steer là cái xương tốt nhất. Thì sau đó các bạn vẫn nghĩa là tùy theo cái chẩn đoán mà bác sĩ ghi cho mình, nếu mà nói nó là cái viêm đa khớp dạng thấp thì mình phải bắt buộc phải làm cái xương steer, rồi sau đó mình nếu cần mình vẫn có thể làm thêm cái Dixon. Vùng vai, cổ chân, đầu gối đều có thể. Si on a une machine intéressante et à Nếu mà các bạn, tại vì nhiều khi đâu phải ai cũng có cái máy mới, nếu mình có một cái máy mà đời mới, thế hệ mới, cái từ trường cao 3 Tesla thì mình xài cái Dixon nó lợi hơn. Après, actuellement, les séquences 3D ne sont pas, on n'a pas de Dixon 3D en fait. Donc là-dessus, on va utiliser vraiment la FATSAT, la saturation de graisse classique, par exemple. Và một cái nữa đó là cái Dixon này không có 3D. Muốn làm cái hình, mình muốn làm những cái xung mà 3D thì phải xài cái FATSAT thông thường. La désinfection, parce que elle participe un cours et qu'un docteur qui dit pour le rachis, on fait sagittal TN et steer sans les deux bananes. Est-ce que c'est possible? Est-ce que on peut est-ce qu'il y a une inconvénient? Non. Ça peut. Alors, le T2 classique sans saturation de graisse, on peut s'en passer. On peut faire simplement un T1 et un steer, mais il ne faut pas oublier le T1 pour le rachis, parce que sinon on va rater beaucoup de choses. Mình hoàn toàn mình có thể làm cái hình T1 sagittal rồi mình làm cái hình steer sagittal, không cần làm cái hình T2 cũng được, nhưng mà cái hình T1 bắt buộc phải làm. Nếu mình không làm cái hình T1 mình sẽ bỏ sót nhiều chi tổn. Vous avez montré un cas sur les gènes du pied qu'il a un os qui n'est pas suppressé de la graisse totalement, donc ça apparaît un petit signal. Et j'ai tombé du cas comme ça et j'ai vraiment dit c'est une lésion, c'est vraiment une lésion ou c'est une artefact dû à la suppression de la graisse incomplète. Donc dans ce cas-là, on va repérer une autre technique de suppression de la graisse. Et quelle technique c'est mieux en ce cas-là? Alors, la séquence la plus robuste pour étendre la graisse, c'est la séquence steer. Celle-ci, elle est vraiment très robuste. La plupart, c'est exceptionnel qu'une séquence steer soit ratée. Là, c'est vraiment l'extinction de graisse, elle est vraiment très importante. Mais les séquences Dixon, justement maintenant, elles sont très intéressantes pour ça parce qu'elles sont aussi très robustes. Một cái xung mà xóa mỡ rất là mạnh và xóa mỡ đồng nhất đó là cái xung steer. Rất là hiếm khi mà trên cái xung steer mà nó không có xóa hết. Đó là cái xung steer là cái xung xóa mỡ mạnh nhất. Bây giờ cái xung Dixon cũng là một cái xung mà xóa mỡ mạnh. Alors le problème par exemple sur l'image que je vous ai montrée, c'est d'un genou. Le problème c'est que le steer sur le genou, c'est vrai que l'extinction de graisse va être très bonne, mais c'est pas du tout la technique indiquée pour rechercher par exemple les lésions méniscales. Donc voilà, c'est toujours la même chose, c'est un compromis qu'il faut faire entre ce qu'on recherche et puis la machine dont on dispose et puis les séquences qu'on veut réaliser. Thì nãy tôi có cho các bạn xem một cái hình mà ở cái vùng đầu gối mà nó xóa mỡ không có sạch, thì ít khi mà mình
dùng cái xương stia ở cái vùng đầu gối, tại vì thường á là mình nếu mình muốn coi là mình coi cái phần cái sụn trên thì mình không có dùng cái xương này. Thành ra là tùy theo cái cấu trúc mình muốn coi, tùy theo cái bệnh lý mình muốn coi mà mình sẽ chọn cái xương nào. Dạ, anh chị mình còn câu hỏi nữa không? Tout à l'heure on a dit il y a une langue magique. Comment on peut thầy có nói về cái gốc ma thuộc thì thầy nói là nó chỉ xảy ra trong cái thời gian T ngắn T ngắn thì trong T1 với là PD, nhưng mà thì trong T2 thì khắc phục được, nhưng mà về mặt kỹ thuật trước đó khi mà có thể là trên T1 PD mà mình có thể thay đổi cái gốc để mình khắc phục được cái artifact đó được không? Si la structure forme par un angle 55 degrés, ça donne cet artefact. Et on voit sur les séquences avec un petit cours. Donc, est-ce qu'on peut, en tant que technique, est-ce qu'on peut éviter cet artefact? Alors, clairement, il faut, moi, à mon sens, en tout cas, il faut toujours il ne faut pas travailler uniquement en densité protonique avec un TE court. Et moi, systématiquement, je fais des séquences avec un TE long, avec une pondération T2, parce que sur ces pondérations T2, il n'y a jamais d'artefact d'angle magique. Après, il faut quand même savoir qu'un tendon pathologique, ça fait mal. C'est-à-dire que si le tendon apparaît en hypersignal et que vous appuyez dessus et que la personne n'a pas de symptômes, c'est certainement pas une tendinopathie. Hein, ça c'est aussi quelque chose de relativement important. Et puis en plus, quand il y a une tendinopathie, souvent il y a d'autres signes sémiologiques. Le tendon est augmenté de volume, il est très hétérogène, et puis parfois il y a du liquide autour. Donc ça aussi, ce sont des éléments qui permettent de bien mettre en évidence un artefact par rapport à une image pathologique. Cá nhân tôi thì cái cách mà để không phải là khắc phục mà là cái cách để mình phân biệt cái đó là artefact hay bệnh lý, thì tôi không bao giờ tôi chỉ làm cái hình PD, luôn luôn tôi có làm cái hình một cái hình PD dài, tức là cái hình T2. Đó, thì trên T2 không bao giờ mình bị cái gọi là cái artefact mà do cái gốc này hết. Đó, chuyện thứ nhất. Chuyện thứ hai nữa đó là một cái gân mà nó bệnh lý, tức là mình thấy nó tăng tín hiệu, mình nói là bệnh lý của gân, viêm gân hay là gì đó, nói gân gì đó, thì một cái gân mà nó bị bệnh thì nó sẽ bị đau, khi mình ấn vô chắc chắn là bệnh nhân đau. Còn nếu như mình thấy trên cái hình nó tăng tín hiệu, khi mà mình ấn vô mà bệnh nhân không có triệu chứng gì hết thì coi chừng không phải, coi chừng cái đó nó là artefact. Chuyện thứ ba, một cái gân mà nó bị bệnh, một cái gân mà nó bị tổn thương thì ngoài cái tăng tín hiệu đó nó còn kèm theo nhiều cái dấu hiệu khác, ví dụ là cái gân nó lớn, thứ hai là cái tín hiệu của nó không có đồng nhất, thứ ba nữa là có thể có dịch ở xung quanh. Đó thì đó là những cái cách mà tôi phân biệt cái này là artefact hay là đây là thương tổn thật sự. Cái câu hỏi của tôi là về mặt kỹ thuật, mình có thể thay đổi cái góc magnetic về là cái góc của cái lông hoặc là cái ligament hoặc là cái meniscus, tức là có thể thay đổi cái góc để mình khắc phục artefact trên một và trên PD được không? Est-ce qu'au point de vue technique, on peut changer l'angle entre ce structure anatomique avec le champ magnétique? Exactement, c'est ce qu'on peut faire. Vraiment, s'il persiste un doute, on peut changer l'orientation du patient dans l'antenne, et si l'hypersignal persiste, c'est que c'est pathologique. S'il disparaît, c'est que c'est un artefact. Nhưng nếu mà các bạn vẫn còn nghi ngờ, mình có thể thay đổi cái tư thế của bệnh nhân ở trong cái coi đó. Thì nếu mà nó vẫn còn cái hình đó thì có thể nó là bệnh lý. Je rappellerai quand même que les radiologues sont des médecins, et quand on a un doute, le patient est là, on peut l'examiner, on peut palper la lésion, on
on peut faire des manœuvres pour savoir effectivement si ça correspond véritablement à une pathologie ou si au contraire l'image est douteuse. Ça c'est important, hein. Nous sommes des médecins. Các bạn lưu ý nhé, bác sĩ hình ảnh thì vẫn là bác sĩ, cho nên là phải biết khám bệnh. Nếu mà mình thấy cái hình mà mình nghi ngờ thì mình phải khám bệnh, mình phải ra mình ấn lên trên bệnh nhân hoặc là mình làm những cái thủ thuật để mình khám bệnh. Tôi xin nhắc lại một lần nữa, bác sĩ chẩn đoán hình ảnh vẫn là bác sĩ và vẫn phải khám bệnh. Pour renforcer ce que vient de dire le docteur Montazel, en pathologie osteo-articulaire, si on ne voit pas les patients, on est beaucoup moins efficace, moins efficient que si on voit les patients. Voir les patients, ça permet de faire des bons diagnostics. Để nghĩa là nói nhấn mạnh thêm những cái gì mà bác sĩ Montazel vừa nói, trong cộng hưởng từ xương khớp, nếu mà các bạn có nhìn bệnh nhân thì các bạn chẩn đoán của các bạn tốt hơn nhiều. Còn nếu mà các bạn mà không có thấy bệnh nhân, không có biết bị bệnh gì, cũng không ra dò bệnh nhân thì cái chẩn đoán của mình nó không có hiệu quả. Ok, on va continuer hein, parce que c'est important. C'est pas raisonnable. C'est pas raisonnable parce que ça, enfin, c'est long encore. Hein. Je suis désolé, mais si on veut vraiment faire tout le programme. Không có nghĩ giải lao bây giờ, tại vì bài còn dài lắm, chưa tới giờ nghỉ.